Xin chào quý vị, Minh Đức lại có mặt ở đây rồi để lại chờ đợi những câu chuyện thú vị từ những vị khách mời mang đến. Chắc chắn quý vị có thể nghe đến tên anh ở chỗ này hay chỗ khác, hoặc có thể biết rất nhiều về những tác phẩm của anh, nhưng không phải lúc nào cũng được nghe anh trò chuyện một người hết sức thú vị, đạo diễn Trần Ngọc Phong. Xin chào anh Phong ạ. Xin chào chương trình. Bây giờ thì thôi thì đón khách thì cũng phải có gì tiếp khách. Anh uống gì ạ? Uống một ly vang cho nó có màu sắc. Vâng. Cảm ơn bạn. Vâng. Mình cùng ly thì trước khi bắt đầu câu chuyện hôm nay anh Phong. Thưa quý vị, vừa nãy Minh Đức nói là chắc chắn là quý vị đã biết đến những bộ phim của anh Phong rất là nhiều, nhưng không phải lúc nào cũng được biết người đứng sau những bộ phim ấy. Chẳng hạn như có bộ phim mà chắc chắn là đây là bộ phim quốc dân, bộ phim của mọi nhà, mọi người, phim Những nẻo đường phù sa, hay là phim Bình Minh Châu Thổ, Duyên miền Tây Lọ Lem Sài Gòn, vân vân. Tức là những cái bộ phim mà được chiếu rộng rãi và nó để lại một cái dấu ấn rất là mạnh cho lòng người xem. Anh Phong thân mến, thì câu chuyện về chạm ngõ Sài Gòn của anh diễn ra như thế nào? Cái khi mà mình chạm ngõ vào đến đất Sài Gòn, lúc đó mình là một sĩ quan vừa tốt nghiệp trường sĩ quan và được phân công về để mà làm công tác giảng dạy trong trường quân chính của khu 7. Đó là năm nào ấy? Năm 1983, trở thành một người làm việc ở đất Sài Gòn. Trước đó thì mình ở một cái vùng rất là yên bình, đó là Huế. Cho nên là khi mà bước vào Sài Gòn thì mình cảm thấy ở Sài Gòn nó có một cái nhịp sống hoàn toàn khác thành phố Huế thơ mộng của mình. Nếu ai bước vào Sài Gòn thì đều bị choáng ngợp bởi cái sự rộn rã, cái guồng quay của cuộc sống Sài Gòn. Nó rất là vội vã, nó rất là có một cái gì đó nó hơi hấp tấp một chút. Nhưng thực ra nó có những cái điều rất là đáng yêu, những cái điều mà nó nằm sau cái cuộc sống vội vã đó. Cái ấn tượng đối với mình đó là những cơn mưa Sài Gòn. Những cơn mưa Sài Gòn nó lạ lắm. Đấy. Nó đúng ta nói là chợt mưa chợt nắng, nó có thể đến bất kỳ lúc nào, người ta không thể chuẩn bị được. Nhưng mà phải mùa mưa thì nó mới mưa, chứ còn ngày mùa khô thì đúng rồi. Mùa mưa, ngay trong mùa mưa thì có khi cái ngày đó không mưa, rồi có khi buổi chiều tự nhiên nó mưa, trưa nó mưa. Những cái cơn mưa đó là chúng ta khó đoán định được. Và thường trong những cơn mưa như thế, nó đến rất nhanh. Một cái có thể người ta không kịp trú mưa, nhiều khi không kịp mặc áo mưa nữa nếu như người mang theo áo mưa. Đấy thì như anh đã nói là những cơn mưa nó hấp dẫn anh ở cái yếu tố là bất ngờ. Đấy là bây giờ anh ngồi anh kể lại những cái gì về cơn mưa. Thế nhưng mà thử đặt cái tình huống là anh ở trong một cơn mưa Sài Gòn đi. Anh là có thể lúc đang trú mưa hay là đang đi giữa đường mà nó mưa chẳng hạn. Thì lúc đó anh cảm nhận về cái cơn mưa đấy như thế nào? Thường không biết mọi người sao, nhưng mà tôi thích ngắm. Mình thích ngắm những cái người phụ nữ mà bị ướt á. Tức là họ bị ướt rồi họ tạt vào cái chỗ của mình. Cái chỗ mình đứng. Khi mà đứng trú mưa thì khi mưa nó hơi dài một chút thì buộc lòng phải có những câu chuyện. Bắt đầu mới hỏi em ở đâu, làm quen nhau. Hồi đó có một cái bài rất cho anh xin số nhà, rồi cho anh biết tên em luôn. Đấy, nó cứ từ như thế. Và nó sẽ dẫn đến những cái mối quan hệ. Nó đến có lẽ cũng nhanh như những cái cơn mưa Sài Gòn. Anh cảm thấy là cái mối quan hệ sau cơn mưa đấy nó đã từng đi xa nhất là đến cái mức độ nào đối với anh? Đi xa nhất có nghĩa là mình đã có được 1-2 người bạn. Hồi đó thì không có điện thoại đâu, cho nên họ chỉ cho mình biết là họ ở chỗ đó hay là họ đi làm ở chỗ đó. Hồi đó thì mình cũng là ở trong quân đội mà, cho nên cái thời gian nó rất là ít để được đi ra ngoài. Đôi khi ghé thăm một chút, nói chuyện bâng quơ, vì thực ra hồi đó tôi là bộ đội nhưng mà trẻ, nói chung cũng hơi đẹp trai một chút. Và đây là một cái bí mật mà hôm nay sau mấy chục năm rồi mới kể lại. Đấy, tức là đã từng có những cái tình cảm mà dưới cơn mưa. Như vậy là nhiều năm đã đi qua rồi, nhiều năm tháng đã qua từ ngày mà anh còn trẻ như thế. Đến bây giờ thì anh vẫn đẹp trai theo cái kiểu của bây giờ. Đó, có cái mối quan hệ nào từ ngày đó đến giờ nó vẫn còn được gìn giữ lại không? Những cái mối quan hệ đó thì nó cũng như những cơn mưa Sài Gòn. Nó chỉ tạo cho chúng ta một cái cảm xúc, một cái hương vị và một cái màu sắc như ly rượu vang này. Sẽ không đưa lại một cái gì mà nó xa quá. Nó để lại cho mình những cái khoảnh khắc. Nó để lại cho mình một cái cảm giác, một cái gì đó nhẹ nhẹ, vui, lân. Nhưng mà với một người mà mưa nó trở thành một cái khái niệm về nghệ thuật này, một cái kỷ niệm trong đời sống của mình, thì nó không dừng lại ở chuyện là thụ động như vậy. Đấy, nó phải là ở một cái thế chủ động. Đấy, có thể mình sẽ chờ những cơn mưa đó để được xem một cái gì đấy, để được tìm kiếm một cái gì đấy trong cơn mưa. Thì anh đã bao giờ chờ đợi cái gì, chờ đợi một cơn mưa để mà rồi nó mang đến cho mình một cái điều gì đó? Đúng vậy, bạn bắt đầu khai thác được tôi rồi đấy. Cái điều bí mật mà tôi muốn nói với bạn là đã xảy ra rất lâu rồi. Những cái ngày mà coi như tôi được nghỉ không phải là những cái ngày chủ nhật. Tôi
và có 2 người bạn nữa cũng trẻ như tôi, cũng là sĩ quan trẻ, thường hay rủ nhau vào buổi chiều mà có thể là có cơn mưa chẳng hạn, biết rằng có thể có cơn mưa, và đứng ở cái góc đường phía bây giờ là đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, trước cái cổng trường Lê Quý Đôn. Chỗ đấy là chỗ nào mình có 2 trường, một là trường Lê Quý Đôn, hai là trường Nguyễn Thị Minh Khai. Đúng rồi, trường Lê Quý Đôn. Và đứng ở cái góc đó vào những cái giờ mà tan học này nọ kia đó, khi mà cơn mưa đổ xuống, các em học sinh lớp 12 tôi nghĩ như thế, mặc áo dài trắng. Rồi có những cô thì nép vào những cái chỗ nào đó để tránh mưa, nhưng có những cô gái rất là tinh nghịch và rất là mạnh bạo, cột cái tà áo dài lên, cột một cái, nhảy lên xe đạp và chở nhau đi trong cơn mưa. Và rõ ràng cái này thì nó cũng có mưu đồ một chút xíu, vì hồi đó chúng tôi khao khát lắm, chúng tôi chưa biết đến một cái nụ hôn của con gái mà, cho nên là khao khát lắm. Và được nhìn thấy những cái tà áo dài đó, khi mà cơn mưa nó đổ xuống thì nó cái da thịt của những cô gái trẻ đó nó bết vào cái áo dài, đứng đó để ngắm, và ngắm một cách gọi là say mê nhưng không được để người ta thấy. Đấy, cái đó mà là khó đó. Thế là thì đứng ở chỗ nào nhỉ? Bên cái đứng hình dung ra cái đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đoạn là đấy, Lê Quý Đôn đi chỗ gần là Dinh Độc Lập á. Đúng rồi, đấy. Là ngay góc cái hàng cây đúng không ạ? Phía bên bên kia, chứ không phải là bên chỗ hàng rào. Đấy, cái chỗ đó nó có những cái cây, và đứng nép vào cái cây đó. Bây giờ nghĩ lại thì mình cứ tủm tỉm cười. Tại sao hồi đó mình lại như thế nhỉ? Bây giờ mình mới có thể tủm tỉm cười là bởi vì bây giờ các mọi người không như thế nữa. Thì thử so sánh xem, từ lúc mà anh vào Sài Gòn sinh sống, làm việc, rồi dần dần mình trở thành một người Sài Gòn, cho đến bây giờ, cái sự giống và khác nhau của cái tính cách đàn ông Sài Gòn cái thời đó với đàn ông Sài Gòn bây giờ có gì khác nhau nhiều? Cái người đàn ông Sài Gòn, họ là những cái người đàn ông rất là ga lăng và cũng có những cái chút lãng mạn. Lúc sau này thì vì thành phố Sài Gòn là một cái thành phố mà nhiều người nhập cư nhất, thì đôi khi chúng ta cũng chưa biết ai là gốc Sài Gòn, nhưng mà chúng ta cũng nghĩ rằng là người Sài Gòn đã ở Sài Gòn thì sẽ có một cái tính hào sảng, sẽ có một cái sự thẳng thắn, và đặc biệt là rất là quý phụ nữ. Nếu mà cần mô tả bằng một câu hát thì nó sẽ là cái bài hát gì hay câu hát gì? Những cái bài hát thì nó rất là nhiều, nhưng mà tôi muốn để những cái gì nó khác biệt một chút. Thì một cái bài hát mà tụi tôi hay bọn mình hay ngồi hát với nhau, tức là Phong cũng giới thiệu với tôi là Phong là vua nhạc chế. Bạn bè ra Phong cho mình cái chức đó, hiểu không? Tôi sẽ cho các bạn nghe một cái này để biết rằng người đàn ông Sài Gòn là như thế nào. Đấy là một đổi lời thôi, rất là dễ thương. Em đi đâu qua cầu bông, rớt xuống sông ướt cây quần ni lông. Em ơi em, hãy vào đây tuột quần ra, rồi giặt quần đi, rồi đời quần khô, rồi mặc quần vô, anh sẽ đưa em về. Mọi người thấy đúng không? Có một cái phiên bản là chỉ cần là máu vô đây phải không? Đợi quần khô anh sẽ đưa em về. Ở đây là còn có tụt quần ra, giật quần đi, đợi quần khô, rồi mặc quần vô, anh mới đưa em về. Và cuối cùng nó rất là đáng yêu, đúng không? Nó đáng yêu ở chỗ là anh sẽ làm cái việc là đưa em về. Thế tức là ông sẽ rất là ga lăng, anh sẽ đưa em về. Như vừa nãy anh nói là anh là vua nhạc chế, thì chắc hẳn là một cái câu như vừa rồi mọi người cảm thấy chưa thỏa mãn được rồi. Ví dụ bài của Trần Ngọc Phong là cái bài Tình Đất Đỏ Miền Đông chẳng hạn, thì nó có tới rất là nhiều những cái dị bản là những cái phiên bản, nhưng mà cái phiên bản về thời trang tôi cho là cái phiên bản rất là dễ thương. Cái lúa non. Đúng rồi, chính xác, nó là vậy. Đi đá banh thì mặc quần xanh áo đỏ, đi đánh gió thì mặc quần đỏ áo vàng, còn đến cơ quan thì quần đen áo trắng. Đi dạo với đào giày đắt với quần jean, còn đi đám ma hay đi dự đám cưới, đồ mặc lịp ba ga. Khi trở về nhà rồi
trả người ta. Cái bất ngờ cuối cùng là như thế. Rồi thì mình trả người ta tích là đấy, ăn chơi kiểu gì cũng đấy trả người ta. Khi nào các anh táo tợn đến mức dám đem các bà vợ vào làm nội dung cho các bài nhạc chế không? Có chứ. Thậm chí có những cái bài mà tôi cho là rất là đúng, nhưng mà nếu như chúng ta không đưa cái người vợ vào thì có lẽ là khó về nhà đấy. Ai trên đời không có vợ, thà không vợ thì thôi. Vợ mà nói lối thôi, ta sẽ đi ta nhậu. Có điều chi mà ngại, vì nhậu bằng miệng còn hôn bằng môi. Nó nhiều bài vợ là vợ, ta là ta, vợ là vợ thì mà bia là bia chẳng hạn. Thế là đêm trong mùng nằm với vợ. Liên khúc về vợ là thế nào? Đêm trong mùng nằm với vợ, mà bạn gọi là phải đi ngay. Bạn thì nhớ đến ta, mà ta thì nhớ bạn. Có điều chi mà sợ, vì vợ là vợ, mà bia là bia. Chẳng như thế. Nó nhiều lắm. Nhưng mà trong đó có một cái bài mà như bạn vừa nói xong là có bao giờ anh dám đưa người vợ vào. Trong những cái bài hát chế của anh, đây là những cái khi mà ngồi gọi là quán nhậu mà nhất là vỉa hè thì mới ra những cái bài này. Bài này là huyền thoại bồ. Ai trên đời không có bồ, bồ ta gọi là cưng. Vợ thì cứ công khai, cưng thì vô bí mật. Giờ với cưng ta rắn mặt, giờ được một mà cưng được hai. Vợ mà muốn đi chơi, ta bèn kêu ta bận việc. Cưng mà muốn đi Đà Lạt, thì việc là việc mà chơi là chơi. Thì nói lên một cái sự như thế là nó đúng. Nhưng nếu không đưa vợ vào sẽ không có đường về nhà đâu. Vào những lúc gian nan, cưng bỏ ta cưng trốn biệt. Vợ theo ta đi gánh nạn, vì vợ của mình là number one. Tức là chỉ cần đây thôi thì các bà vợ Đà Lạt, Vũng Tàu gì đúng là các rồi. bà quá hết. Đúng. Tức là người ta gọi là cái bài nịnh vợ đúng không? Cái đó là khúc vĩ thanh cần thiết. Nhưng mà hình như có lẽ chúng ta đang đi vào cái đề tài nhạc chế nhiều đấy, quá thì mà tại vì đấy quên mất Sài Gòn. Đấy, cho nên là vì anh nói anh là vua nhạc chế cho nên là phải khai thác anh. Ngay cái bảng nó có bên sẽ trở lại với Sài Gòn. Người đang xem chương trình này người ta cũng tò mò biết là nếu một câu chuyện tình đi thì khi ở một cung bậc như thế nào thì nó sẽ là mưa phùn, khi nào thì nó sẽ là mưa rào, và khi nào thì nó sẽ là mưa rơi ngập lụt luôn. Thường ở trong phim thì những cơn mưa rào nó sẽ đưa đến hạnh phúc. Ví dụ hình ảnh một cô gái họ vừa có một cái tình yêu, hai người vừa tỏ tình xong cái thì một cơn mưa rào xuống, đó là cơn mưa hạnh phúc. Còn những cơn mưa mà mưa phùn ấy, nó có gì đó nó lãng đãng. Cái bài hát của nhạc sĩ Đức Huy, cơn mưa phùn bay qua thành phố nhỏ đấy. Nhưng cái mưa để mà ngập lụt thì ở Huế chúng tôi thì ghê lắm, mưa thối đất thối đai. Nhưng mà ở Sài Gòn thì chưa bao giờ có một cái loại mưa như thế. Còn ngập lụt hay không lại là do cái hệ thống đường xá quá yếu, cống quá yếu. Nó ngập một tí nó hết. Nhưng mà nó cũng sẽ rút đi rất là nhanh. Cho nên thường những cơn mưa ở Sài Gòn đó là những cơn mưa vui. Cho nên chính vì như thế tôi mới yêu những cơn mưa Sài Gòn. Những gì anh kể chứng tỏ anh là người rất là lãng mạn rồi. Thế nhưng mà những cái năm đầu thập niên 80 thực ra là chúng ta vẫn biết là lúc cái đời sống rất là khó khăn. Thì anh đã nuôi dưỡng cái sự lãng mạn đấy như thế nào trong những cái năm tháng đó để đến tận bây giờ anh ngồi đây anh kể lại vẫn bằng cái ánh mắt mơ màng. Cái cuộc sống hồi đó thì đúng rất là cuộc sống khó khăn, ăn uống thì bữa no bữa đói. Nhưng mà tôi lại có cảm giác rằng vào cái thời đó con người ta lại lãng mạn hơn bây giờ. Phải nói rằng là vào cái thời khó khăn, cái thời gian khổ đó lại là cái tình người rất là đáng yêu. Thì với Sài Gòn thì nhiều những chuyện khác. Ví dụ như những cái âm thanh ban đêm của Sài Gòn, những cái tiếng gõ hủ tiếu lách cách mà
hay là những cái tiếng sành sạch của những cái người đi đấm móc dạo, hay là cái tiếng chổi của cái người lao công, thì những cái âm thanh đó nó sẽ tạo nên một cái Sài Gòn mà chúng ta gọi là Sài Gòn by night đó. Trong cái đêm Sài Gòn, khi mà thành phố lên đèn thì có một cuộc sống khác, trong đó những cuộc sống chủ yếu là vấn đề mưu sinh, và chính cái nét đẹp của sự mưu sinh đó nó nằm trong những cái âm thanh của Sài Gòn đêm. Như cái bài hát mà tôi thấy rằng nhạc sĩ Trần Ngọc Sơn đã viết, cái bài Em Còn Nhớ Hay Em Đã Quên, hầu như đó là một bức tranh của Sài Gòn. Như là ông vẫn nói về Sài Gòn đêm, tiếng ngựa thồ ngoài ô sa vắng. Từ cái thời bọn tôi vẫn còn cái xe ngựa, xe thổ mộ, họ chở rau, chở hoa về. Nhớ ly cà phê, nhớ ly chè thơm, rồi nhớ bạn bè chào nhau quen tiếng. Đêm, đúng rồi, đêm Sài Gòn là một cái gì đấy có lẽ khá thú vị. Rất là vì là bên cạnh những cái sự tĩnh lặng ở chỗ này, có thể im dành cho những người lãng mạn, thì có thể ngay cách đó không xa là một khu rất là ồn ào, náo nhiệt, trời thâu đêm, và nó đều làm lên một cái ấn tượng chung về Sài Gòn. Vậy thì ta có thể diễn tả kỷ niệm ấy bằng ngay bài hát mà anh vừa nhắc đến được không? Em còn nhớ hay em đã quên? Chắc anh thuộc bài đấy chứ ạ? Vâng. Rồi. Em còn nhớ hay em đã quên? Nhớ Sài Gòn mưa rồi chợt nắng, nhớ phố xưa quen biết tên bàn chân, nhớ đèn đường từng đêm thao thức, sáng trẻ em vọt lá me xanh. Em còn nhớ hay em đã quên? Bên hàng xóm đôi khi ghé thăm, có hai mùa vẫn đi về, có con đường nằm nghe nắng mưa. Em ra đi nơi này vẫn thế, lá vẫn xanh nơi con đường nhỏ, vườn xưa vẫn có tiếng mẹ ru, có tiếng em thơ, có chút nắng trong tiếng gà trưa. Em còn nhớ hay em đã quên? Nhớ đường dài qua cầu lại nối, nhớ những con kênh nối hai dòng sông, nhớ ngựa thồ ngoài ô xa vắng, nối xôn xao hàng quán đêm đêm. Em còn nhớ hay em đã quên? Trong lòng phố mưa đêm trói chân, dưới hiên nhà nước dâng tràn, phố ông lại dòng sông uốn quanh. Em còn nhớ hay em đã quên? Nhớ Sài Gòn những chiều ngợp gió, lá hát như mưa suốt con đường đi, có mặt đường vàng hoa như gấm, có không gian màu áo bay lên. Em còn nhớ hay em đã quên? Khi chiều xuống bên sông nước lên, em nô đùa trước hiên nhà, có nắng vàng lạc trên lối đi. Em ra đi nơi này vẫn thế, vẫn có em trong tim của mẹ. Thành phố vẫn có những ước mơ, vẫn sống thiết tha, vẫn lấp lánh hoa trên đường đi. Em còn nhớ hay em đã quên? Như Sài Gòn
ăn quen, nhớ ly chè thơm, nhớ bạn bè chào nhau quen tiếng. Phố em qua gạch ngói quen tiếng. Em còn nhớ hay em đã quên quê nhà đó năm xưa có em, có bông dừa, có câu hò, có con đò chờ mưa nắng đi. Em còn nhớ hay em đã quên, em còn nhớ hay em đã quên. Tuyệt vời. Mình đã nghe bài này rất là nhiều lần rồi, rất nhiều ca sĩ nổi tiếng đã hát bài này, nhưng mà hôm nay nghe anh Phong hát bài này có lẽ là không phải là mình đang thưởng thức như là một bài hát bình thường nữa. Mình đang nghe một câu chuyện. Mình đang nghe được một câu chuyện của một người mà đã trải qua tất cả những cái cung bậc của đời sống Sài Gòn như thế. Có lẽ tất cả những cái hình ảnh trong cái bài hát đó anh cũng đã trải qua. Mọi người cũng có thể thấy những giọt nước mắt của anh Phong đã rơi. Chắc là rất nhiều ký ức đã trở về đúng không? Từ cả ký ức vui đến ký ức buồn đúng không? Đúng ra thì cái bài hát này của nhạc sĩ Công Sơn nó là một bức tranh, và nó một bức tranh nó rất là sâu. Tôi nghĩ rằng những ai xa Sài Gòn nghe bài hát này đều rưng rưng nước mắt, bởi vì mỗi người đều có một kỷ niệm riêng của họ về Sài Gòn. Đấy, một như anh vài kỷ niệm là anh đã đến với Sài Gòn bằng tất cả cái trái tim của tuổi trẻ, rồi đến trở thành một nghệ sĩ thành danh ở đây và đã cống hiến cho cái thành phố này rất nhiều những tác phẩm bằng cái sức lao động của. Có lúc nào anh ngồi anh suy nghĩ rằng là cái điều mà mình nhận được lớn nhất từ Sài Gòn là gì? Có lẽ thành phố này nuôi nấng những cái cảm xúc, những cái ước mơ của mình một cách trọn vẹn. Khi mà mình trở thành một đạo diễn phim, cái thành phố này nó cho mình rất nhiều thứ. Từ những cái cảm nhận, từ những kỷ niệm, thấy một điều rằng trong sự hối hả của cuộc sống thường ngày, Sài Gòn vẫn có những góc quá dễ thương và rất dễ thương. Nó nằm lẫn khuất đâu đó. Vấn đề chúng ta có thể nhìn và phát hiện ra nó, và tự cảm nhận và tự hòa mình vào nó hay không. Cảm ơn anh Phong rất nhiều đã đến đây chia sẻ những câu chuyện của mình về Sài Gòn. Và chúc anh tiếp tục có nhiều tác phẩm hay. Và quý vị cũng đừng quên, Sài Gòn by Night vẫn đến với quý vị đều đặn hàng tuần trên kênh YouTube MCVMedia và cổng thông tin Mnet Bus. Đến đây thì Minh Đức và anh Trần Ngọc Phong xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Con đường của em không phải là giống như là hoa hậu hoặc là giống như những người bạn đẹp khác, là các bạn biết là các bạn đẹp rồi, các bạn đi thi để các bạn kiểu lấy vương miện, sự nổi tiếng và danh vọng. Còn em á, em chỉ nghĩ là đây là công việc part time thôi, tức là khi mà em làm cái công việc người mẫu, em vẫn nghĩ đó là công việc bán thời gian, một cái loại hình công việc khác bán thời gian, và nó để cho mình thu nhập ổn định và cao hơn và nhẹ nhàng hơn để mình có thể tập trung vào việc học. Nên đó là lý do mà em làm người mẫu. Đấy, tức là mọi chuyện nó đến có vẻ rất là tự nhiên đúng không? Dạ. Và khi nó đến tự nhiên thì nhiều khi mình thấy nó cũng bình thường. Thế nhưng mà khi mà bước chân vào cái thế giới người mẫu thực sự rồi thì Đại mới thấy là nó có những cái gì mà có thể trước đây mình không bao giờ mình hình dung ra. Em nghĩ là chắc là em may mắn nên em vẫn chưa gặp được chuyện gì nó phức tạp.